Penn Park, Whittier, California. Một đêm tháng 8 năm 2023. Dưới bầu trời đêm yên ả, Andrea Vasquez, cô sinh viên thiết kế thời trang 19 tuổi và bạn trai, đang tận hưởng những phút giây hẹn hò ngọt ngào. Không ai có thể ngờ rằng chỉ trong tích tắc, cuộc sống của họ sẽ bị đảo lộn hoàn toàn khi một kẻ lạ mặt bất ngờ xuất hiện, nổ súng và bắt cóc Andrea. Đằng sau vụ tấn công tàn bạo này là một âm mưu đen tối, được thực hiện bởi một thanh niên với vẻ ngoài hoàn hảo đến khó tin. Nhưng tại sao Andrea lại trở thành mục tiêu? Và người bạn trai bỏ chạy khỏi hiện trường, liệu anh ta thực sự vô can trong bi kịch này? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu về vụ án bí ẩn này. Andrea Vasquez sinh ngày 11 tháng 4 năm 2004 tại Downey, California, trong một gia đình người Mexico nhập cư. Cô sống cùng cha mẹ Eduardo và Anna, cùng chị gái Edlyn trong một căn nhà nhỏ. Tuổi thơ của Andrea gắn liền với những kỳ nghỉ hè tại quê hương Jalisco, Mexico của cha. Dù tính cách có phần hướng nội, Andrea vẫn tạo được ấn tượng sâu sắc với mọi người nhờ sự dí dỏm và năng lượng tích cực. Được cha khuyến khích, cô tham gia đội bóng đá trẻ Downey từ năm 7 đến 14 tuổi và giành nhiều giải thưởng. Tuy nhiên, niềm đam mê thực sự của Andrea lại nằm ở thời trang. Suốt những năm trung học, cô ấp ủ ước mơ thiết kế trang phục cho các ngôi sao và thương hiệu cao cấp, đồng thời mong muốn sở hữu một cửa hàng trực tuyến riêng. Để hiện thực hóa giấc mơ, Andrea theo học ngành thiết kế thời trang tại Fullerton College. Bên cạnh việc học, cô làm thêm tại một trung tâm thương mại ở Cerritos và hỗ trợ chị gái Edlyn trong công việc nối mi. Mặc dù cách nhau 15 tuổi, Andrea và Edlyn vô cùng thân thiết. Dù sở hữu tính cách khác biệt, Andrea và Edlyn vẫn là tri kỷ, chia sẻ tình yêu dành cho cà phê, âm nhạc và bí mật về hình xăm tên nhau trên cổ, điều mà mẹ họ giữ kín suốt nhiều năm. Tình yêu đầu đời của Andrea chớm nở từ thời niên thiếu. Theo lời mẹ Anna, Andrea và bạn trai quen nhau từ thời trung học, nhưng ít khi trò chuyện. Phải mãi sau này, mối quan hệ mới thực sự phát triển. Chàng trai si mê Andrea, trân trọng từng khoảnh khắc bên cô như một giấc mơ. Nhưng giấc mơ ấy đã tan vỡ trong một đêm hè định mệnh. Đêm hôm đó, Andrea và bạn trai đang ngồi trong xe trò chuyện tại Penn Park. Bỗng một chiếc Toyota Tacoma màu trắng tiến gần. Ban đầu, cặp đôi không để ý. Nhưng rồi người đàn ông lái xe bước xuống, tay cầm súng. Hắn bất ngờ nổ súng, phá tan màn đêm tĩnh lặng. Andrea bị trúng đạn. Cả hai ngã gục phía sau xe. Bạn trai Andrea theo phản xạ cúi người tránh đạn. Anh hoảng loạn nhìn sang và thấy máu chảy từ vết thương trên đầu Andrea. Sau đó, anh cố gắng đứng dậy để kiểm tra xem kẻ tấn công còn ở đó không. Kinh hoàng thay, hắn vẫn đang tiến lại gần. Khẩu súng chĩa thẳng vào anh. Theo lời kể của chàng trai, kẻ tấn công cao khoảng 1m68 đến 1m83. Ánh mắt vô hồn, lạnh lùng và tàn nhẫn như một cỗ máy sát nhân đang thực thi nhiệm vụ. Trước tình thế nguy cấp, anh buộc phải bỏ chạy để bảo toàn tính mạng, bỏ lại Andrea đang thoi thóp phía sau. Điều kỳ lạ là kẻ tấn công không hề đuổi theo hay bắn thêm phát nào. Chàng trai vội vã tìm kiếm sự giúp đỡ từ một cặp đôi gần đó trong công viên, đồng thời gọi điện báo cảnh sát và thông báo cho gia đình Andrea. Trong khi anh vắng mặt, kẻ tấn công đã nhanh chóng bế Andrea lên chiếc xe bán tải và lái xe tẩu thoát. Khi quay lại hiện trường, tất cả những gì chàng trai thấy chỉ là một vũng máu bên cạnh chiếc xe trống trơn, còn Andrea và hung thủ đã biến mất. Nhận được tin dữ, Edlyn ngay lập tức sử dụng tính năng Find My iPhone để tìm kiếm em gái. Nhờ thói quen chia sẻ vị trí để đảm bảo an toàn, Edlyn hy vọng sẽ xác định được tung tích của Andrea. Cô lái xe từ Downey đến một cánh đồng hoang vu ở Moreno Valley, quận Riverside, theo chỉ dẫn từ điện thoại của em gái. Tuy nhiên khi đến nơi, Edlyn nhận ra cảnh sát vẫn chưa có mặt và Andrea cũng không ở đó.
linh cảm có điều chẳng lành. Evelyn phát hiện một vũng máu gần đó, khiến cô không khỏi tuyệt vọng. Cùng lúc ấy, mẹ của Andrea, bà Anna, cùng một người dì của cô đã đến đồn cảnh sát Downey để cầu cứu. Anna cung cấp vị trí điện thoại của Andrea, cũng như thông tin về chiếc xe bán tải màu trắng của hung thủ dựa trên lời khai của nhân chứng. Tuy nhiên, gia đình Andrea phải đối mặt với sự thờ ơ từ cơ quan chức năng. Cảnh sát Downey yêu cầu họ đến đồn cảnh sát Whittier vì vụ án xảy ra ở Whittier và nằm ngoài phạm vi quyền hạn của họ. Điều này càng làm gia đình Vasquez thêm đau đớn, đặc biệt khi Anna run rẩy và hoảng loạn đến mức không thể tự lái xe. Mẹ của Andrea, bà Anna, đau đớn tột cùng trước sự mất tích của con gái. Dựa trên thông tin về chiếc xe bán tải màu trắng và tín hiệu từ điện thoại của Andrea, gia đình hy vọng cảnh sát sẽ hành động nhanh chóng. Họ thậm chí thông báo rằng Evelyn vẫn đang theo dõi vị trí điện thoại của Andrea trong thời gian thực. Thế nhưng, một viên cảnh sát cho rằng việc chặn tất cả các xe tải màu trắng trên đường cao tốc là bất khả thi. Mặc dù Anna đã đề xuất ý tưởng này, cảnh sát Downey quyết định chuyển vụ việc cho đồn cảnh sát Whittier để phối hợp hành động. Trong khi đó, gia đình Vasquez ngày càng lo lắng và bức xúc. Họ hiểu rằng từng phút giây trôi qua đều vô cùng quý giá trong việc tìm kiếm Andrea. Cựu thám tử LAPD Moses Castillo, phát ngôn viên của gia đình Vasquez, bày tỏ sự quan ngại sâu sắc về cách xử lý ban đầu của cảnh sát Downey. Ông chỉ trích việc họ không thực hiện lệnh chặn các xe tải màu trắng, một hành động tưởng chừng đơn giản nhưng có thể mang tính quyết định trong việc truy tìm tung tích Andrea. Theo ông, trong tình huống khẩn cấp như thế này, việc vượt qua ranh giới quyền hạn giữa các sở cảnh sát là điều hoàn toàn cần thiết. Trái ngược với sự chậm trễ của cảnh sát Downey, cảnh sát Whittier đã phản ứng nhanh chóng ngay sau khi nhận được báo cáo. Họ lập tức triển khai lực lượng đến Moreno Valley, nơi tín hiệu điện thoại của Andrea được định vị lần cuối. Sử dụng máy bay không người lái, chó nghiệp vụ và các đơn vị đặc nhiệm, họ mở rộng phạm vi tìm kiếm trên diện rộng. Đồng thời thông báo tìm kiếm Andrea được lan truyền khắp các nền tảng mạng xã hội, thu hút sự quan tâm của cộng đồng. Dù lo lắng tột cùng, gia đình Vasquez vẫn nuôi hy vọng rằng những nỗ lực của cảnh sát sẽ mang lại kết quả tích cực. Họ tổ chức một buổi cầu nguyện tại công viên Penn, nơi xảy ra vụ bắt cóc, đặt niềm tin vào Chúa rằng Andrea sẽ được tìm thấy an toàn. Trong 48 giờ tiếp theo, bất chấp cơn bão nhiệt đới Hillary với gió mạnh và mưa lớn, cảnh sát Whittier không ngừng nghỉ trong công cuộc tìm kiếm. Thời tiết khắc nghiệt khiến các hoạt động tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn, mặc dù lực lượng chức năng đã huy động tất cả các phương tiện và công cụ hiện có. Đến khoảng 23 giờ 50 phút ngày 21 tháng 8, một bi kịch đau lòng đã xảy ra. Cảnh sát phát hiện thi thể của Andrea trên một cánh đồng gần giao lộ đại lộ Alessandro và phố Merwin ở Moreno Valley, cách nơi cô bị bắt cóc khoảng 97 km. Vị trí này cũng không xa tín hiệu cuối cùng từ điện thoại của cô. Danh tính của Andrea được xác nhận nhanh chóng nhờ hình xăm tên chị gái trên cổ cô. Do thời gian đã muộn, cảnh sát Whittier quyết định thông báo tin buồn cho gia đình Vasquez vào sáng hôm sau. Ngày 22 tháng 8, gia đình Vasquez nhận được hung tin. Đó là một ngày đen tối nhất trong cuộc đời họ. Những tia hy vọng cuối cùng đã tan biến, nhường chỗ cho nỗi đau và sự mất mát không thể nguôi ngoai. Tuy nhiên, gia đình họ nhận được sự an ủi từ bạn bè, người thân và cộng đồng xung quanh. Cùng ngày, một buổi cầu nguyện dưới ánh nến đã được tổ chức tại công viên Penn để tưởng nhớ Andrea. Hơn 100 người, bao gồm bạn bè và người thân, đã có mặt để tưởng niệm cô gái trẻ. Họ cùng nhau cầu nguyện, chia sẻ những ký ức đẹp về Andrea, người mà ai cũng mô tả là đầy sức sống và lòng nhân ái. Trong một cuộc phỏng vấn với đài truyền hình địa phương, mẹ của Andrea lên tiếng bảo vệ bạn trai của con gái, kêu gọi chấm dứt những lời chỉ trích không công bằng nhắm vào anh. Gia đình Vasquez khẳng định rằng hành động của chàng trai bỏ chạy để tìm sự giúp đỡ là điều đúng đắn để bảo toàn tính mạng. Nếu nó ở lại, có lẽ nó đã trở thành nạn nhân tiếp theo. Mẹ Andrea đau đớn chia sẻ. Kể từ khi vụ việc xảy ra,
bạn trai của Andrea phải đối mặt với làn sóng chỉ trích nặng nề vì rời bỏ cô tại hiện trường. Thậm chí, một số người còn ám chỉ anh có liên quan đến vụ án vì anh may mắn thoát nạn. Tuy nhiên, những cáo buộc này hoàn toàn không có cơ sở. Mặc dù vậy, những lời chỉ trích từ dư luận đã ảnh hưởng sâu sắc đến bạn trai của Andrea. Áp lực từ cộng đồng buộc anh phải giữ kín danh tính trong suốt quá trình điều tra để tránh thêm tổn thương. Trong khi gia đình Vasquez vẫn chìm trong đau khổ, một bước ngoặt bất ngờ đã xảy ra khi cảnh sát Whittier thông báo về một diễn biến quan trọng. Vào chiều ngày 21 tháng 8, Gabriel Esparza, 20 tuổi, đã bị bắt giữ. Theo thông tin từ cảnh sát, Esparza bị bắt tại nơi làm việc ở thành phố Lakewood chỉ vài giờ trước khi thi thể của Andrea được tìm thấy. Vũ khí gây án và chiếc xe bán tải Toyota Tacoma màu trắng mà Esparza sử dụng cũng đã bị thu giữ làm bằng chứng. Theo báo cáo, khẩu súng được Esparza sử dụng thuộc sở hữu của một thành viên khác trong gia đình anh ta. Luật pháp California quy định người sở hữu súng trường phải từ 21 tuổi trở lên, nhưng điều này không ngăn được hung thủ thực hiện hành vi tội ác. Do cuộc điều tra vẫn đang diễn ra, cảnh sát không công bố chi tiết về cách họ lần ra hung thủ. Tuy nhiên, nguồn tin từ Fox 11 Los Angeles cho biết Esparza đã thú nhận hành vi phạm tội trước khi bị bắt. Luật sư bào chữa của Esparza, Ambrosio Rodriguez, phủ nhận thông tin này, khẳng định rằng thân chủ của ông là sinh viên đại học, có việc làm ổn định và hoàn toàn không có tiền án tiền sự. Cảnh sát Whittier sau đó đã công bố một số thông tin ban đầu, khẳng định Esparza hoàn toàn không quen biết Andrea Vasquez hay bạn trai của cô. Mọi bằng chứng cho thấy đây là một vụ tấn công ngẫu nhiên, và Andrea cùng bạn trai chỉ là những nạn nhân xấu số. Thông tin này phần nào giải đáp được thắc mắc của gia đình Vasquez về lý do tại sao Andrea lại bị nhắm đến. Bên cạnh đó, tuyên bố từ cảnh sát cũng bác bỏ những giả thuyết trên mạng xã hội cho rằng hung thủ là người yêu cũ của Andrea. Cảnh sát xác nhận rằng sau khi bắt cóc Andrea, Esparza đã đưa cô đến một khu vực hẻo lánh ở Moreno Valley. Tuy nhiên, những tiết lộ tiếp theo mới thực sự phơi bày sự tàn bạo của vụ án. Cảnh sát cho biết, tại bãi đất trống này, Esparza đã thực hiện hành vi xâm hại Andrea trước khi bỏ mặc cô tại hiện trường và rời đi. Vẫn chưa rõ liệu Andrea còn sống hay đã tử vong vào thời điểm đó, nhưng bằng chứng cho thấy cô đã mất rất nhiều máu từ vết thương do súng bắn. Thông tin này đã gây chấn động không chỉ với công chúng mà còn với bạn bè và gia đình của Esparza. Luật sư của anh ta cho biết mọi người đều bàng hoàng trước những cáo buộc nghiêm trọng này, vì Esparza vốn là một sinh viên đại học làm việc toàn thời gian tại một cửa hàng sửa chữa ô tô ở Lakewood và xuất thân từ một gia đình khá giả. Cha anh là đội trưởng sở cứu hỏa quận Los Angeles, và trước đây Esparza chưa từng có bất kỳ biểu hiện nào cho thấy khả năng thực hiện một tội ác kinh hoàng như vậy. Luật sư Ambrosio Rodriguez cũng nhấn mạnh rằng thân chủ của mình đang rất hoang mang và chưa hoàn toàn hiểu được mức độ nghiêm trọng của tình hình. Một số chuyên gia pháp lý nhận định rằng đây có thể là dấu hiệu cho thấy luật sư đang xem xét biện pháp bào chữa dựa trên tình trạng tâm thần của Esparza. Ngày 23 tháng 8 năm 2023, phiên điều trần sơ thẩm đầu tiên diễn ra với sự tham dự của khoảng 30 người thân và bạn bè của Andrea. Đây cũng là lần đầu tiên gia đình Vasquez trực tiếp đối mặt với hung thủ. Tại phiên tòa, công tố viên chính thức đưa ra 7 cáo buộc chống lại Gabriel Esparza, bao gồm âm mưu tước đoạt mạng sống người khác, bắt cóc nhằm thực hiện hành vi phạm tội khác, tấn công với ý định gây thương tích nghiêm trọng, cùng 2 tội danh cố ý thực hiện hành vi xâm hại. Phiên điều trần sơ thẩm tiếp theo được lên lịch vào ngày 25 tháng 10 năm 2023. Tuy nhiên, thẩm phán đã quyết định hoãn phiên tòa sang đầu năm 2024. Theo Moses Castillo, phát ngôn viên của gia đình Vasquez, các phiên điều trần sơ thẩm có thể kéo dài đến cuối năm 2024 hoặc thậm chí sang 2025 trước khi phiên tòa chính thức bắt đầu. Do Esparza không nhận tội, quá trình xét xử dự kiến sẽ kéo dài trong nhiều năm. Dẫu vậy, gia đình Vasquez khẳng định sẽ không bỏ cuộc.
Tôi muốn công lý cho con gái tôi. Mẹ Andrea đau đớn chia sẻ. Con bé mới chỉ bắt đầu cuộc sống. Tôi không muốn điều này xảy ra với bất kỳ cô gái nào khác. Ủng hộ gia đình Vasquez, luật sư quận Los Angeles George Gascon tuyên bố sẽ tận dụng mọi nguồn lực pháp lý để đảm bảo Gabriel Esparza phải chịu trách nhiệm. Để nhấn mạnh cam kết này, ông đã yêu cầu áp dụng các tình tiết đặc biệt tăng nặng cho Esparza, một động thái hiếm thấy trong các vụ án trước đây do ông xử lý. Theo luật California, việc buộc tội với tình tiết đặc biệt tăng nặng cho thấy tội phạm có tính chất nghiêm trọng và tàn bạo hơn, dẫn đến mức án khắc nghiệt hơn nếu bị kết án. Trong trường hợp này, Esparza có thể đối mặt với án tù chung thân mà không có khả năng được ân xá. Mặc dù án tử hình vẫn hợp pháp ở California, nhưng lệnh cấm thi hành án tử hình của thống đốc Gavin Newsom từ tháng 6 năm 2023 khiến tù chung thân trở thành hình phạt tối đa trong thực tế. Tính đến cuối năm 2023, Gabriel Esparza vẫn bị giam giữ không được tại ngoại tại sở cảnh sát Whittier. Ngày 24 tháng 8 năm 2023, một ngày sau phiên điều trần sơ thẩm đầu tiên, thi thể của Andrea được khám nghiệm tử thi. Tuy nhiên, nguyên nhân tử vong chính thức của cô vẫn chưa được công bố do văn phòng điều tra quận Riverside từ chối tiết lộ thông tin cho công chúng. Trong thời gian này, sở cảnh sát Downey đã phát hành thông cáo báo chí khẳng định họ đã phối hợp chặt chẽ trong vụ án ngay từ khi nhận được thông báo từ mẹ Andrea vào sáng sớm ngày 20 tháng 8. Họ cũng nhấn mạnh đã nhanh chóng thu thập lời khai từ bạn trai Andrea và chuyển giao thông tin quan trọng cho sở cảnh sát Whittier. Phía Whittier cũng ghi nhận sự hỗ trợ này, đồng thời khẳng định rằng việc bắt giữ hung thủ chỉ trong vòng 48 giờ là kết quả của sự phối hợp hiệu quả giữa hai cơ quan. Trong nỗ lực tìm kiếm công lý, Diana Ortiz, anh họ của Andrea, đã phát động một chiến dịch gây quỹ trên GoFundMe nhằm hỗ trợ gia đình Vasquez vượt qua nỗi đau và theo đuổi vụ án. Chiến dịch nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ từ cộng đồng trên khắp cả nước với hàng trăm lời động viên và chia buồn gửi đến gia đình. Chỉ trong vòng một tháng, hơn 900 nhà hảo tâm đã quyên góp được hơn 40.000 USD. Gia đình Vasquez vô cùng cảm kích trước sự giúp đỡ này và sau đó đã tạm dừng chiến dịch gây quỹ. Ngày 6 tháng 9 năm 2023, Andrea được an táng tại đài tưởng niệm Rose Hills ở Whittier, California. Lễ tang diễn ra trong không khí trang nghiêm và đầy cảm xúc, tưởng nhớ một cuộc đời tươi đẹp đã bị tước đoạt quá sớm. Trong lúc tiễn biệt Andrea, gia đình cô tiếp tục lên tiếng bảo vệ bạn trai của cô khỏi làn sóng chỉ trích. Dù đau đớn và khao khát công lý, họ tin rằng chàng trai không đáng phải chịu đựng những lời buộc tội nặng nề từ dư luận. Ký ức về Andrea, một cô gái được ví như thiên thần, sẽ mãi sống trong trái tim của những người yêu thương cô. Vụ án thương tâm của Andrea Vasquez không chỉ để lại nỗi đau, mà còn là bài học về sự mong manh của cuộc sống, nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của tình yêu thương gia đình và sự đoàn kết cộng đồng trước những bi kịch. Đồng thời, vụ án cũng đặt ra câu hỏi về trách nhiệm của cơ quan chức năng trong việc bảo vệ công dân và xử lý các tình huống khẩn cấp. Các bạn nghĩ sao về vụ án này? Liệu bạn trai của Andrea có đáng bị chỉ trích? Nếu rơi vào tình huống đó, bạn sẽ làm gì? Hãy để lại bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé! Đừng quên like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những vụ án tiếp theo trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Xin chào và hẹn gặp lại!